vị các bạn cùng theo dõi trận thi đấu vật nam nữ giữa nữ đô xinh đẹp Triệu Anh Thư Thái Nguyên và trai làng Đô Quang trai làng Yên Phụ. Một trận thi đấu có thể nói là một trận thi đấu cam go, và đây cảm xúc như vậy là ông Đô và bà Đô của chúng ta thực hiện nghi thức xe đạp. Hai đô hướng mặt lên phía đình Yên Phụ. Xin lỗi quý vị các bạn, đây là đền Yên Phụ nhé. Đền và đình của Yên Phụ là hai khu vực gần nhau. Như vậy là ông Đô bà Đô của chúng ta thực hiện xong nghi thức xe đài. Trai làng cũng đã có tuổi rồi, và một phần thưởng khi cả hai đô chưa lâm trận. Đô Quang là một trọng tài sới ở lễ hội đền Yên Phụ năm nay. Đô Quang cũng là một cựu đô của làng Yên Phụ, và đô Triệu Anh Thư của Thái Nguyên cũng đã nhiều năm trình diễn trên các mặt sân sới vật hội làng. Và ở mùa lễ hội vật của đền Yên Phụ mùa năm ngoái 2024, Triệu Anh Thư đã hạ rất nhiều cụ ông đền Yên Phụ ở mùa lễ hội đấu vật năm ngoái. Và đây tiếp tục là một cụ ông ở mùa lễ hội 2025, và đồng thời là trọng tài sới của lễ hội năm nay. Liệu Đô Quang có thể đánh bại được người đẹp Triệu Anh Thư không? Một pha solo. Đô Quang vừa rồi thực hiện đòn solo nhưng không thành công. Lợi thế của Đô Thư là sức trẻ và thể lực. Lợi thế của Đô Quang là thể hình và kinh nghiệm thi đấu. Đô Quang vừa rồi định thực hiện đòn đánh nhưng không thể thực hiện được. Đô Quang định đánh chớp nhoáng nhưng Đô Quang đã không thể thực hiện được đòn đánh vừa rồi. Đô Quang có kinh nghiệm và trận mạc và già dơ hơn rất nhiều. Trận đấu diễn ra căng thẳng, khá khó khăn cho cả Đô Quang và nữ đô Triệu Anh Thư. Với một đồ vật già dơ và có thể hình tốt như Đô Quang thì rất khó để Triệu Anh Thư có thể thực hiện được những đòn đánh. Triệu Anh Thư cần phải thi đấu táo bạo hơn nữa, không ngần ngại bấu víu, đánh những đòn khó, đòn hiểm. Một pha bó cổ. Triệu Anh Thư làm gì đây? Đô Quang đang loáng ngoáng ở khu vực Myanmar. Không được. Vừa rồi thì Triệu Anh Thư đã thực hiện một đòn đánh ngây thơ. Đô Quang đang loáng ngoáng thì bất chợt Triệu Anh Thư tặng một món quà. Triệu Anh Thư thực hiện một đòn bó cổ và định thực hiện một đòn đánh kỹ thuật tiếp theo thì đúng là không thể qua được mắt Đô Quang, một cựu đô rất già dơ, thỏ non đeo kính lão, không gặp phải cáo già chống gậy ba to, gặp ngay phải Triệu Anh Thư xinh đẹp và ngây thơ của chúng ta. Triệu Anh Thư thực hiện một đòn đánh, một pha bó cổ, một đòn đánh tự sát. Chúng tôi tạm gọi là đòn đánh tự sát. Đúng là cáo già chống gậy ba to, gặp thỏ non chưa cần đeo kính lão.
rất ngây thơ, đúng là lứa trẻ sung mãn, ngây thơ và táo bạo, nhưng không thể qua được mắt một cựu đô như Đô Quang của làng Yên Phụ. Và như vậy Đô Quang đã giành phần thắng trước nữ đô xinh đẹp Đô Thư. Cảm ơn quý vị các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.